Chào cả nhà, lại là tôi đây và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một sự thật thú vị. Liệu ốc sên có thể ngủ suốt 3 năm không? Nghe khó tin quá phải không nào? Nhưng mà đó là sự thật đó. Một vài loài ốc sên có thể ngủ hàng năm trời luôn. Tại sao ốc sên lại cần một giấc ngủ dài như vậy nhỉ? Liệu có phải nó lười biếng hay là một thiên tài sống sót đây? Cuộc sống của ốc sên cũng gian nan lắm. Trời quá nóng, quá khô mà lại chẳng có chỗ nào để trốn. Vậy bí quyết của chúng là gì? Đó chính là ngủ. Và không chỉ là ngủ bình thường đâu, mà là một kiểu ngủ đặc biệt giúp chúng sống sót. Thử tưởng tượng xem, chờ đợi qua những năm hạn hán, chỉ bằng cách tạm dừng cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá xem làm thế nào mà ốc sên làm được điều phi thường này nhé. Chúng ta sẽ khám phá thế giới của chúng, cơ thể của chúng, và những siêu năng lực sống còn của chúng. Đây không chỉ là một sự thật thú vị đâu, mà còn là một bài học về sự kiên nhẫn và thích nghi nữa đó. Vậy nên, hãy cùng tôi khám phá bí ẩn về giấc ngủ 3 năm của ốc sên nhé. Sẵn sàng chưa nào? Chúng ta hãy bắt đầu cuộc phiêu lưu vào thế giới ngu nướng của loài ốc sên thôi. Bạn sẽ không bao giờ nhìn một con ốc sên như trước nữa đâu. Nào, chúng ta hãy cùng làm quen với nhân vật chính của ngày hôm nay, đó là bạn ốc sên. Ốc sên mang theo ngôi nhà trên lưng, đó là chiếc vỏ cứng cáp bảo vệ chúng. Cơ thể của chúng mềm mại và nhảy nhựa, trườn đi trên một vết nhọt. Còn mấy cái xúc tu thì sao? Những cái dài hơn có mắt, nhưng chủ yếu chúng dùng để cảm nhận ánh sáng và bóng tối thôi. Ốc sên nổi tiếng là chậm chạp và rất thích ẩm ướt. Những ngày mưa là ngày yêu thích của chúng đó. Hầu hết ốc sên là động vật ăn cỏ. Chúng gặm lá bằng một cái lưỡi đặc biệt gọi là lưỡi gai, phủ đầy những chiếc răng nhỏ xíu. Bạn có thể tìm thấy ốc sên trong vườn, trong rừng và gần nguồn nước, bất cứ nơi nào ẩm ướt và có bóng râm. Khi trời khô, chúng trốn dưới đá hoặc lá cây để giữ ấm. Chúng là đời dọn dẹp của tự nhiên, ăn những loại cây đang phân hủy. Ốc sên trông có vẻ đơn giản, nhưng chúng được thiết kế hoàn hảo cho cuộc sống chậm rãi, từ tốn của mình. Chúng không cần phải nhanh nhẹn hay hung dữ, chúng có những mánh khóe sinh tồn của riêng mình. Và như các bạn sẽ thấy, mánh khóe lớn nhất của chúng thực sự rất tuyệt vời. Hãy cùng tìm hiểu xem chúng biến giấc ngủ thành một siêu năng lực như thế nào nhé. Vậy điều gì xảy ra khi trời quá nóng hoặc quá khô đối với một chú ốc sên nhỉ? Đây là lúc phép màu của chúng phát huy tác dụng. Chúng bước vào một giấc ngủ sâu gọi là trạng thái ngủ hè. Ngủ hè cũng giống như ngủ đông vậy, nhưng là để sống sót qua cái nóng và hạn hán. Ốc sên tìm một chỗ an toàn, chui vào vợ của mình và bịt kín lối vào bằng một cánh cửa nhốt đặc biệt gọi là màng nhảy. Cánh cửa này giúp giữ ấm bên trong và ngăn chặn nguy hiểm từ bên ngoài. Khi màng nhảy đã được hình thành, cơ thể ốc sên chậm lại, nhịp tim, hơi thở, mọi thứ đều chậm lại. Nó hầu như không sử dụng chút năng lượng hay nước nào. Trong những trường hợp khắc nghiệt, một con ốc sên có thể ở trong tình trạng này tới 3 năm, chờ đợi mưa xuống. Đây không phải là lười biếng đâu, đây là một thiên tài sống sót đó. Khi thế giới bên ngoài trở nên khắc nghiệt, ốc sên chỉ đơn giản là chờ đợi. Sự thích nghi này giúp ốc sên sống sót ở những nơi mà các loài khác không thể. Ngủ hè chính là chìa khóa cho giấc ngủ dài huyền thoại của chúng. Thật không thể tin nổi phải không nào? Hãy cùng xem điều gì đang xảy ra bên trong chiếc vỏ đó nhé. Bên trong vợ, cơ thể của ốc sên chuyển sang chế độ siêu tiết kiệm năng lượng. Quá trình trao đổi chất của nó giảm xuống chỉ còn một phần rất nhỏ so với bình thường, vừa đủ để duy trì sự sống. Màng nhảy không chỉ là một cái nắp đấy, nó là một hàng rào nhiều lớp chắc chắn giúp giữ ấm. Đôi khi, ốc sên còn tạo thêm nhiều lớp để tăng cường bảo vệ nữa đó. Hầu hết ốc sên không phải lúc nào cũng ngủ 3 năm đâu, thường thì chỉ vài tuần hoặc vài tháng thôi. Nhưng trong điều kiện hạn hán khắc nghiệt, một số loài có thể sống sót nhiều năm mà không cần thức ăn hay nước uống. Đây là một kiết tác sinh tồn được hoàn thiện qua hàng triệu năm. Giấc ngủ dài của ốc sên là sự kết hợp giữa kỹ thuật thông minh và sự kiên nhẫn. Đây không chỉ là giấc ngủ, mà là một kỳ quan sinh học. Bằng cách sống chậm lại và bịt kín mình, ốc sên chịu đựng được những điều kiện mà hầu hết các sinh vật khác sẽ không qua khỏi. Kỹ sư giỏi nhất của tự nhiên ư? Chú ốc sên bé nhỏ có lẽ cũng là một ứng cử viên sáng giá đấy. Đó chính là bí mật đằng sau giấc ngủ 3 năm huyền thoại. Vậy tại sao chúng lại cần ngủ lâu đến vậy? Tại sao một chú ốc sên lại cần một giấc ngủ dài như vậy? Đơn giản thôi, để sống sót. Ốc sên cần đồ ấm để di chuyển, thở và ăn uống. Khi hạn hán xảy ra, việc tiếp tục hoạt động đồng nghĩa với cái chết chắc chắn. Vì vậy, chúng tự bịt kín mình, làm chậm mọi thứ lại và chờ đợi. Bên trong vợ, chúng tiết kiệm nước và năng lượng, sống sót cho đến khi mưa trở lại. Ở sa mạc hoặc những nơi có mùa khô kéo dài,
Khả năng này là vô cùng cần thiết. Đây không chỉ là chuyện của một con ốc sên, mà là cả loài cùng nhau vượt qua những thời điểm khó khăn. Khi điều kiện tốt hơn, chúng thức dậy, phá vỡ lớp màng niêm phong và trở lại với cuộc sống. Nếu không có mánh khóe này, nhiều loài ốc sên đã biến mất từ lâu rồi. Chúng không thể di cư hay đào sâu xuống đất. Chúng chỉ biết chờ đợi. Đó là một kế hoạch sinh tồn thụ động, nhưng lại vô cùng thông minh. Giấc ngủ dài của ốc sên là một dấu hiệu của sức mạnh và sự tiến hóa thông minh. Ốc sên không phải là loài động vật duy nhất có chiến lược ngủ dài đâu nhé. Gấu thì ngủ đông suốt mùa đông, làm chậm cơ thể để sống sót qua giá rét và đói khát. Cá phồi cũng ngủ hè. Khi ảo hồ cần nước, chúng chui rúc trong bùn và cho mưa, đôi khi là nhiều năm liền. Một số loài ếch sa mạc cũng làm như vậy. Chúng ẩn mình trong lớp bùn mát cho đến khi có nước trở lại. Điều gì làm cho ốc sên trở nên đặc biệt? Chúng làm được điều này chỉ với một cái vỏ và một ít chất nhọn. Mỗi loại động vật đều có bộ dụng cụ sinh tồn riêng. Gấu có lớp mỡ dày, cá phổi có phổi và chất nhọn, còn ốc sên thì có vỏ và màng nhảy. Các giải pháp của tự nhiên cũng đa dạng như chính các sinh vật của nó vậy. Dù là giá rét hay hạn hán, sự sống luôn tìm ra cách để tồn tại. Việc ngủ hè của ốc sên là một kỳ quan nhỏ bé giữa vô vàn sự thích nghi của tự nhiên. So sánh những sinh vật ngủ nhiều này cho chúng ta thấy sức mạnh của sự tiến hóa. Ngay cả những loài động vật nhỏ bé nhất cũng có những câu chuyện sinh tồn đáng kinh ngạc. Mọi sinh vật đều có cách riêng để chịu đựng, và cách của ốc sên là một trong những cách đáng ngạc nhiên nhất. Vậy chúng ta có thể học được gì từ chú ốc sên hay ngủ này nhỉ? Đầu tiên, đó là sự kiên nhẫn. Ốc sên chờ đợi hàng tháng, thậm chí hàng năm trời để đến đúng thời điểm. Trong thế giới hối hả của chúng ta, đôi khi chờ đợi lại là một nước đi thông minh nhất. Thứ hai, đó là khả năng phục hồi. Ốc sên sống sót qua những thời điểm khó khăn bằng cách thích nghi, chứ không bỏ cuộc. Chúng sử dụng những gì mình có, một cái vỏ, một ít chất nhọn và một kế hoạch thông minh. Đó là một lời nhắc nhở chúng ta hãy sử dụng thế mạnh của bản thân một cách sáng tạo. Chúng ta không phải lúc nào cũng cần những giải pháp cầu kỳ đâu, những ý tưởng đơn giản mà thông minh có thể rất mạnh mẽ. Câu chuyện của ốc sên là về sự chịu đựng, sự thích nghi và tận dụng tối đa những gì mình có. Ngay cả những sinh vật nhỏ bé nhất cũng có thể dạy cho chúng ta những bài học lớn. Lần tới khi bạn nhìn thấy một chú ốc sên, hãy nhớ đến sức mạnh bí mật của nó nhé. Thiên nhiên đầy rẫy những điều kỳ diệu, và giấc ngủ 3 năm của ốc sên là một trong số đó. Hãy luôn tò mò và tiếp tục học hỏi từ thế giới xung quanh bạn. Thiên nhiên chính là người thầy tuyệt vời nhất.